Và mì này cũng là rất mềm. Mềm, không phải là mềm. Xin chào các bạn, James đây. Nửa đêm đôi vùng mùa 2 đã đến đây rồi. James sẽ dắt cho các bạn đi ăn món ăn và quán rất ngon vào nửa đêm ở Sài Gòn. Các bạn đã sẵn sàng chưa? James đã sẵn sàng rồi. Thì hôm nay James sẽ đi ăn ở quán Nhật Bản. Các bạn đi theo James nhé. Quán này tên là Kyoichi và ở đây rất đẹp, nhưng tiếc là không nhiều người biết quán này vì quán này ở đường Phạm Viết Chánh. Đường này rất khó và không nhiều người biết đường này. Vì James đã đến du lịch ở Nhật Bản 2 lần rồi. James cũng đã đến quán ở Nhật Bản, nhưng James thấy ở quán này có không khí giống như quán ở Nhật Bản. Nghe nói cũng có phong cách truyền thống Nhật Bản. Ở ngoài đường cũng có nhiều quán Nhật thì được coi là phố Nhật thứ hai ở Sài Gòn. Thứ nhất là ở Lê Thánh Tôn. Để James xem menu thì có gì ngon. Hai em. Xin chào. Xin chào. Chị là chủ quán của Kyoichi. Em tìm đến quán chị đường đi khó không? Khó vì đây là lần đầu tiên em đến đường này. Thì tại sao chị chọn một quán Nhật Bản ở Sài Gòn? Tại vì ở Sài Gòn á, thì đúng ra teppanyaki á, rất là hiếm, nên bởi vậy chị muốn mở một cái mô hình teppanyaki giá vừa phải để các bạn trẻ có thể đến để mà thưởng thức được. Giá rẻ như vậy thì chắc là nhiều người Việt Nam đến đây để ăn không? Thật ra người Việt á, ít đến quán của chị. Tại vì là cái đường ở Phạm Viết Chánh này á, là nó là một cái đường nhỏ, nó không phải là đường chính, nên các bạn cũng chưa có biết tới nhiều. Chị mở quán đến giờ là được 8 năm. 8 năm rồi. Ở đây có món ăn đặc trưng không? Ở đây đặc trưng của chị á, sẽ là mì ramen và teppanyaki, là mình sẽ có bánh xèo Nhật nè. Đúng rồi. Chọn luôn. Em chọn được. Đúng rồi. Thì bên chị á, là mở cửa rất là khuya. Từ thứ 2 đến thứ 5 là chị mở đến tận 1 giờ sáng. Riêng thứ 6, thứ 7 chị mở đến 2 giờ sáng luôn. Và thường á, những khách hàng Nhật của chị á, là cuối tuần mà khi mà mình đi giống như là mình xõa hết trong một tuần làm việc mệt mỏi, mình có đi uống rượu uống bia gì đó, thì thường mấy bạn Nhật sẽ lựa chọn quán của chị ăn món mì ramen để giải rượu. Cảm ơn. Wow, các bạn ơi, 3 món đến đây rồi. Cái này là yakisoba, cái này là okonomiyaki, shoyu ramen. Đây là súp gà, phải không? Súp gà. Thì nước dùng của ramen bên chị á, là nước súp gà là nấu là liên tục trong 4 đến 5 tiếng đồng hồ lận súp đó. Gà. Chắc là ngon. Vị của súp này đậm hơn vì món này là theo phương Kansai thì chắc là đậm hơn món ăn bình thường em đã ăn, nhưng cũng rất ngon. Tiếp theo là mì ramen.
ramen này rất ngon. Bình thường lúc bấy giờ nếu em ở nhà thì em sẽ nấu ăn ramen, ý là mì thoải mái, mì tiền lưới. Nhưng không so sánh với nhau được. Mì đó là rất rẻ, không có vị. Nhưng cái này có vị, rất phong phú. Cái này chắc là char siu, rất ngon. Thịt heo chắc là thịt heo, không biết thịt bò hay là thịt heo, nhưng rất soft, tender. Nếu nhai thì thịt bò đã disappear, tan rồi. Và cũng có những rau, và mì này cũng là rất nem, nem, không phải là nem. Tiếp theo là yakisoba. Em đã đến du lịch Nhật Bản rất lâu rồi thì quên mất vì yakisoba ở Nhật Bản. Nhưng nếu quán này nấu yakisoba rất tốt thì em có thể nhớ yakisoba ở Nhật Bản được. Let's see. Bây giờ James đang ở Nhật Bản. Em nghĩ nếu nấu yakisoba, sốt là một yếu tố rất quan trọng. Sốt ở đây là 100 điểm, rất giống như sốt ở Nhật Bản. Chef ở đây rất tốt. Chủ quán ở đây đã nói không nhiều người Việt Nam đến đây, nhưng nhiều người Nhật đến đây để ăn. Bây giờ em mới hiểu vì món này rất giống như Nhật Bản. Hy vọng nhiều người Việt Nam đến đây để ăn thử yakisoba, ramen. Mì trong yakisoba cũng rất dễ để ăn, và cũng có rau và heo, nhưng các bạn có thể chọn hải sản được. Có nhiều loại yakisoba. Người Việt Nam có thể thấy vị này rất đậm thì các bạn có thể hỏi nấu ăn nhẹ hơn, nhưng theo người Hàn Quốc rất hợp lý. Khi em quay nửa đêm tối buồn, em thấy rất vui vì em biết được nhiều quán này rất ngon. How to eat okonomiyaki với cái này. Các bạn xem được không? Cái sốt mayo. Sốt em thích nhất là mayo. Và em thích okonomiyaki vì ở quán bán okonomiyaki thường squeeze nhiều mayo. Chắc là vì okonomiyaki có nhiều sốt hơn yakisoba và ramen, đậm hơn. Nhưng rất ngon. Nếu Nhật Bản có bánh xèo Nhật Bản tên là okonomiyaki, ở Hàn Quốc cũng có bánh xèo. Bánh xèo Hàn Quốc tên là buchimge. Buchimge thường là có hải sản hay là rau thôi, không thường do thịt heo hay là thịt bò. Em nghĩ người Nhật Bản thích sốt mayo hay là teriyaki. Người Hàn Quốc thường ăn buchimge với nước tương và buchimge rất hợp lý với nhau. Cuối cùng là bánh xèo Việt Nam. Em rất thích bánh xèo Việt Nam. Trứng gà thì không phải là giống như vậy, như là xếp lại. Thật là em rất tuổi bụng. Rất ngon. Ngoài người Việt Nam, các bạn có quốc gia khác nên đến đây để ăn thử okonomiyaki, yakisoba và ramen. Ở đây rất ngon và vị ở quán này rất hợp lý với người quốc tế. Em muốn nói bằng tiếng Hàn cho người Hàn Quốc đang xem được không? 여러분 오셔야 됩니다. 맛있는 음식들과 여기 술도 맛있는 거 파니까 여기 와서 오시고 여기 늦게까지 하니까 꼭 오셔서 한 번씩은 먹어보셔야 되는 겁니다. 알겠습니까?
오세요. Guys, whoever is looking at this clip on our YouTube video, you have to come to this place and try these amazing food here. It's really great and I really enjoyed it, and personally I have a very basic taste, so of course you guys are 100% gonna enjoy these foods. So come to Kyoichi and try these amazing food. Konnichiwa. Konnichiwa mọi người ơi. Ni hao. Em không biết nhưng em sẽ dắt bạn của em đến đây vì bạn em rất thích món tiếng Nhật. Món Nhật thì bạn sẽ thấy rất hạnh phúc. Ngoài ramen, okonomiyaki và yakisoba cũng có rất nhiều món ăn khác. Chắc là sinh nhật của em sẽ đến đây để order tất cả food, ăn tất cả hết. Bây giờ là thời gian để chấm điểm. 3 món tất cả là rất ngon, nhưng chắc là có một số sự khác nhau. Đầu tiên là shoyu ramen, súp rất ngon và phong phú và không đậm hơn các hai món khác thì em thấy rất là ngon. Em sẽ cho shoyu ramen 9 điểm vì trên shoyu ramen chỉ có một thịt heo thôi. Nếu có 2 hoặc là 3 thịt heo thì em sẽ cho menu này 10 điểm. Yakisoba em thấy là món ăn ngon nhất trong 3 món hôm nay em đã ăn vì em thích mi xào hơn mi có súp. Yakisoba hợp lý với James vì màu của món ăn này rất đen thì có thể thấy chắc là món này rất đậm, không phải các bạn người Việt Nam có thể cũng ăn ngon được. Vì yakisoba này có nhiều rau và thịt heo, James muốn cho yakisoba này 10 điểm. Chúc mừng yakisoba. Cuối cùng là okonomiyaki. Okonomiyaki cũng rất ngon. Như James đã nói, em rất thích mayo và teriyaki, nhưng món này rất đậm. Nhưng ở đây nấu ăn okonomiyaki rất ngon. Tiếc là em phải cho okonomiyaki này 8 điểm. Bây giờ em đã ăn xong rồi. Trước khi em đến đây, em đã xem một nhân viên đang làm teppanyaki. Vì em cũng muốn làm teppanyaki thì em sẽ xin phép chị chủ em làm teppanyaki. Muốn làm đầu bếp tốt nhưng không dễ. Bạn đầu bếp rất tốt, rất giỏi. Nếu muốn ăn yakisoba thì chỉ order thôi, đó là tốt nhất. Nếu các bạn muốn ăn yakisoba và các món ăn khác nhau, đừng quên đến quán Kyoichi số 34 đường Phạm Viết Chánh, phường 19, quận Bình Thạnh nhé. Và các bạn đọc pass bạn James để ăn được ngon. Nếu các bạn muốn nhờ James đi ở quán khác, đừng quên comment bên nhé. Và các bạn đừng quên xem Nửa Đêm Tối Buồn tuần sau nhé. Bye bye. 너무 확. 뜨거워.